Ôi ôi, mít mít ngon lắm, mít ngon quá. Mít này, này, ăn mãi chả hết mít. Có ai ăn mít không? Đây, mít mít ngon trông ngon này mà ăn nhạt quá. Ăn nhạt để ngâm rượu. Không, không sượng nhưng mà để ngâm rượu. Mít để ngâm rượu đây, hai bình rượu đây. Đó, mít này ngâm rượu, tí nữa tôi sẽ cho vào, tôi sẽ quay lên. Tiếng của tối mới làm, tôi ngấm vào. Là cái mít này để sấy à? Làm gì cái mít này làm gì? Không phải ngâm đâu. Thế thì bạn làm rượu à? Sấy. Ôi chọc sấy. Sấy ở đâu? Sấy luôn nhà mình nhá. Ngọt ngọt thì mẹ ăn mình chọc. Cho đường vào nhỉ? Cho đường ăn đi. Thôi tẹo nữa, bao giờ bóc xong cho. Đúng rồi, bóc xong cho đường vào ăn. Cho đường được 1-2 tiếng là cái mít này ít, ít nhà. Làm sao nó ngon? Năm sau ăn. Đây là bình mít ngâm rượu. Không cháy trước.